Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh mới lạ, dẻo mềm, làm từ bột nếp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh nếp này, trước tiên Hana sử dụng 100g đường dừa. Mình sẽ đem cắt nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng đường thốt nốt. Đường này Hana đang cắt là 200g, nhưng khi làm chỉ cần 100g thôi. Sau khi cắt nhỏ đường thì mình sẽ cho vào một túi ni lông và cán mịn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng máy xay cũng được. Sau khi cán mịn đường xong thì mình sẽ cho đường vào tô hoặc vào chén, bọc kín lại, cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng để cho đường cứng. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 12g bột gạo và 120g nước. Thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ bắt lên bếp khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Vì để tạo form bánh cho đẹp nên Hana làm bột này đặc hơn bột mọi lần Hana chia sẻ. Bột nếp thì Hana sử dụng 200g. Bột gạo sau khi khuấy xong thì mình sẽ cho vào bột nếp. Khi bột gạo vẫn còn nóng, dùng đũa khuấy đều. Sau đó dùng tay vừa bóp vừa xới cho tới khi hỗn hợp tơi ra. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ mang bao tay kẻo bị nóng. Sau khi hỗn hợp bột gạo và bột nếp hòa quyện hoàn toàn thì mình cho vào từ từ 90g nước cốt dừa. Dùng tay vừa bóp vừa nhồi cho tới khi hỗn hợp thành một khối dẻo mịn. Nước cốt dừa có thể nhiều hơn hoặc ít hơn Hana sử dụng tùy theo độ hút ẩm của bột. Sau đó mình sẽ bọc khối bột lại và để nghỉ khoảng 10 phút. Phần đường sau khi để được 1 tiếng thì nó sẽ cứng lại, mình rất dễ tạo hình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có cái muỗng nhỏ giống như của Hana thì mình sẽ dễ làm hơn. Nếu không có, mình dùng muỗng cà phê bình thường cũng được. Muỗng này Hana sử dụng khoảng 1/2 muỗng cà phê. Mình sẽ bắt sẵn một son nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng để nước sôi. Khi nào nước lăn tăn thì mình bắt đầu tạo hình bánh. Hana sử dụng một viên bột khoảng 12g, cỡ bằng một trái tắc. Mình sẽ tạo hình một lỗ nhỏ chánh giữa, sau đó cho đường vào, túm đều lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ dán kỹ mí, kẻo bị xì nhân ra ngoài. Cho từng viên bột vào nồi nước đang nấu. Mình sẽ nấu cho tới khi bột chín hoàn toàn và nổi lên khỏi mặt nước. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng giá đẩy nhẹ để tránh bột bị dính đáy. Sau khi bột nổi lên thì mình đừng có vớt ra ngoài liền. Nấu thêm 2 phút nữa để cho phần đường tan chảy ra hoàn toàn. Sau đó mình vớt ra trộn với dưa bao. Hana sử dụng khoảng 200g dưa.
Và mình tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phân bột. Và đây là thành phẩm bánh Hana vừa làm xong, rất là đơn giản và rất là nhanh. Phần bột nếp thì dẻo mềm, phần đường bên trong thì tan chảy, kết hợp phần dừa bao ăn rất là ngon. Theo cảm nhận của Hana thì nó không quá ngọt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng đường dừa hoặc đường thốt nốt thì rất là thơm. Và mình nhớ cán đường cho thật là mịn thì phần đường này sẽ tan chảy giống như Hana đang làm. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hẹn gặp lại cô bác, anh chị và các bạn vào thứ 3 tuần sau.